Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 17 tháng 11 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Rộ tin Trung Quốc điều máy bay ném bom đến biên giới cảnh cáo Ấn Độ. Ý phát hiện cách Trung Quốc ẩn thân để đánh cắp công nghệ quân sự châu Âu. Chiến hạm Mỹ bắt đầu hải trình mới sau cuộc tập trận với NATO. Vì sao Mỹ không thể ngăn cản Ấn Độ mua tên lửa của Nga? Tổng thư ký NATO nói Nga quá liều khi thử tên lửa diệt vệ tinh. Nga tố ngược Mỹ, phớt lờ hiệp ước ngăn chặn chạy đua vũ trang ngoài không gian. Làn sóng di cư đầy phẫn nộ tạm lắng căng thẳng ở biên giới Ba Lan Belarus. Các nhà hàng ở Hy Lạp đình công để yêu cầu hỗ trợ từ chính phủ. Washington, Mỹ đối diện trận lụt tồi tệ nhất từ năm 1990. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 17 tháng 11 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trong những bản tin trước, FBNC đã cập nhật đến quý vị về những màn diễu binh và dương nòng pháo ăn miếng trả miếng giữa Trung Quốc và Ấn Độ ở khu vực biên giới trên dãy Himalaya. Thế nhưng đó chưa phải là tất cả. Nguồn tin mới nhất từ South China Morning Post dẫn lời các nhà phân tích cho biết, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã triển khai ít nhất là một máy bay ném bom chiến lược tầm xa H-6K tới biên giới với Ấn Độ trong một động thái nhằm cảnh báo quân đội Ấn Độ không leo thang căng thẳng trong mùa đông sắp tới. Trước đó, để đánh dấu kỷ niệm 72 năm ngày thành lập lực lượng không quân PLA vào ngày 11 tháng 11, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc đã phát sóng đoạn phim bao gồm một cảnh quay ngắn cho thấy một chiếc H-6K đang bay qua dãy núi, một động thái nhằm xác nhận việc máy bay ném bom Trung Quốc đã được gửi đến Himalaya. Với tầm chiến đấu hơn 3.500 km, H-6K được thiết kế để mang tên lửa hành trình CJ-20 tầm xa để tấn công các mục tiêu trên bộ và trên biển, cũng như các tên lửa tầm ngắn như KD-63. Tuy vậy, lần xuất kích mới nhất được ghi nhận gần Ấn Độ, máy bay ném bom Trung Quốc đã sử dụng tên lửa KD-63 tầm ngắn. Một nguồn tin quân sự có trụ sở tại Bắc Kinh cho biết, các máy bay H-6K thường đóng tại tỉnh Thiểm Tây, nhưng đã được đồn trú tạm thời ở Kashgar, khu vực phía Tây lân cận Tân Cương kể từ năm ngoái. Máy bay thuộc biên chế của Bộ Tư lệnh Quân khu phía Tây, bao gồm các quân khu Tân Cương và Tây Tạng, đồng thời chịu trách nhiệm về an ninh dọc theo đường biên giới đang tranh chấp với Ấn Độ. Vị trí đắc địa càng khiến cho việc triển khai máy bay H-6K thay lời răn đe đến Ấn Độ càng trở nên dễ dàng. Nhà quan sát quân sự Anthony Quang có trụ sở tại Macau cho biết, việc Trung Quốc bày trận địa thiên la địa võng dọc theo đường biên giới rõ ràng là một lời cảnh báo đối với Ấn Độ. Ông Quang cảnh báo, New Delhi hoàn toàn nằm trong tầm ngắm của H-6K và tầm hoạt động mạnh của CJ-20. Tuy nhiên, nhà bình luận quân sự kiêm cựu huấn luyện viên lực lượng pháo binh PLA, ông Song Jong-bin, cho biết PLA ít tập trung vào thủ đô của Ấn Độ, mà tập trung nhiều hơn vào các căn cứ không quân, bãi phóng tên lửa và các đồn quân sự khác gần biên giới của nước này. Trung Quốc sẽ không tấn công vào các khu vực dân sự, vì vậy New Delhi sẽ không là mục tiêu của các tên lửa phóng từ trên không, mặc dù thủ đô khá gần biên giới. Nguyên văn lời ông Song lưu ý, để đối phó với việc triển khai của PLA, báo cáo của các phương tiện truyền thông Ấn Độ cho biết, không quân Ấn Độ đã điều các máy bay chiến đấu MiG-29UBG và Su-30 MKI đến các căn cứ không quân tiền tuyến của họ ở Ladakh, Sikkim và Arunachal Pradesh, ba khu vực tranh chấp quan trọng dọc theo biên giới của hai nước. Trung Quốc và Ấn Độ đã tăng cường phòng thủ dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC kể từ khi một vòng đàm phán khác giữa các chỉ huy quân sự hai nước rơi vào thế bế tắc vào ngày 10 tháng 10 vì đổ lỗi qua lại cho nhau về tình hình căng thẳng ở khu vực biên giới. Các cuộc đàm phán cấp chỉ huy bắt đầu vào tháng 5 năm 2020 khi xích mích lần đầu tiên nổ ra trên nhiều địa điểm dọc theo LAC, trải dài hàng nghìn km. Cuộc đối đầu quân sự lên đỉnh điểm vào tháng 6 năm ngoái khi ít nhất 20 binh sĩ thiệt mạng tại thung lũng Gangwon ở Ladakh. Đài CCTV của Trung Quốc cũng đưa tin rằng quân đội PLA từ quân khu Tân Cương đã tiến hành huấn luyện bắn đạn thật tầm cao ở dãy núi Karakoram trong một kịch bản tập trận nhằm loại bỏ xe tăng của đối thủ và các tiền đồn quân sự. Theo báo cáo của Wall Street Journal, vụ việc một công ty tư nhân bị tình nghi là do nhà nước Trung Quốc chỉ đạo đã mua lại một nhà sản xuất máy bay không người lái của quân đội Ý vào năm 2018, cho thấy những điểm mù trong quy trình sàng lọc đầu tư của EU xung quanh công nghệ chiến lược. Các loại khí tài của công ty châu Âu vốn được sử dụng bởi lực lượng Ý ở Afghanistan, sau đó được người mua Trung Quốc thiết kế ngược lại, mang lại cho quân đội Giải phóng Nhân dân PLA những khả năng mới. Cả Ý và Liên minh châu Âu EU đều không biết về thương vụ đáng nghi ngại này vào thời điểm đó, nhưng chính phủ Ý đang xem xét lại thỏa thuận mua bán. Tờ Wall Street Journal dẫn lời các nhà phân tích nói rằng thương vụ mờ ám ở Ý là một phần của nỗ lực đánh cắp công nghệ chiến lược như cơm bữa của Trung Quốc,
Theo đó, các công ty nhà nước Trung Quốc che giấu mình đằng sau các bình phong là công ty tư nhân. Các nhà quản lý châu Âu thường chỉ dựa vào báo cáo của các công ty về những mối đe dọa an ninh. Tuy nhiên, những nhà phân tích tin rằng cách tiếp cận này có thể khiến quá nhiều giao dịch nguy hiểm lọt qua lưới quy định. Điển hình là cảnh sát Ý chỉ vừa khui được màn ẩn thân của Trung Quốc sau khi tiến hành điều tra công ty Ý có liên quan đến một thỏa thuận đáng ngờ khác. Cụ thể, công ty Arby đã bán các bộ phận máy bay cho Iran bất chấp việc vi phạm lệnh trừng phạt mà EU đang áp đặt lên đất nước Hồi giáo. Các nhà chức trách Ý sau đó đã xác định Mars Information Technology có trụ sở tại Hồng Kông là người đã đứng ra mua lại công ty Arby và sau đó lần theo mạng lưới quyền sở hữu phức tạp để tìm thấy một công ty đường sắt nhà nước Trung Quốc cũng có liên quan. Trước những cáo buộc, đại diện Arby tuyên bố mình vô tội, nói rằng nó không vi phạm bất kỳ luật nào. Các công ty Trung Quốc thì giữ im lặng khi được yêu cầu bình luận. Ở một diễn biến khác, hạm đội 6 của Hải quân Hoa Kỳ cho biết, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Porter đã bắt đầu quá trình chuyển hải trình từ Biển Đen sang Địa Trung Hải vào hôm thứ Ba ngày 16 tháng 11. Trên trang Twitter chính thức, hạm đội Mỹ đã chia sẻ, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường lớp Arleigh Burke USS Porter DDG-78 bắt đầu quá cảnh theo lịch trình đi từ phía Nam từ Biển Đen đến Địa Trung Hải sau khi tiến hành các hoạt động hàng hải và tập trận cùng với các đồng minh và đối tác NATO. Trước đó, hạm đội 6 của Mỹ vào tháng 11 thông báo rằng soái hạm Mount Whitney của họ đang hướng Biển Đen để tiến hành các hoạt động với các đồng minh và đối tác NATO. Trước đó, Mount Whitney cùng với tàu khu trục Porter của Mỹ đã tiến vào cảng Batumi ở Georgia vào ngày 11 tháng 11. Bộ Quốc phòng Nga đã phàn nàn về sự gia tăng các hoạt động quân sự của Mỹ và NATO ở khu vực Biển Đen. Cụ thể, tuyên bố từ phía Nga cho biết, chỉ trong vòng 24 giờ, 4 máy bay trinh sát của NATO đã bị lực lượng tên lửa phòng không Nga phát hiện và hộ tống trước khi xâm phạm vào khu vực nhạy cảm. Moscow cũng đã lưu ý về các cuộc tập trận đột xuất gần biên giới Nga là hành động gây hấn đe dọa sự ổn định của khu vực. Trở lại với mối bất hòa âm ỉ giữa Hoa Kỳ và Ấn Độ trong thời gian gần đây. Theo đó, kể từ khi New Delhi đã công bố ý định mua hệ thống phòng không S-400 do Nga sản xuất vào năm 2015, mối quan hệ song phương giữa hai quốc gia đã gợn lên những quan điểm bất đồng. Mới đây nhất, phía Nga đã xác nhận sẽ bàn giao sớm tiến độ dàn rộng lửa phòng không này cho Ấn Độ, một động thái khiến cho Mỹ phải lên tiếng tỏ ý bất mãn. Tuy vậy, câu hỏi mà giới quan sát đặt ra là vì sao sự phản đối của Washington không đủ sức nặng để khiến cho New Delhi từ bỏ thương vụ này. Theo một bài phân tích được đăng tải trên Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc, New Delhi và Moscow có lịch sử quan hệ quân sự lâu đời từ thời Liên Xô. Trên thực tế thì 86% thiết bị, vũ khí và dàn máy hiện đang phục vụ quân đội Ấn Độ có nguồn gốc từ Nga. Chỉ sau khi Mỹ nới lỏng quan hệ với Ấn Độ vào năm 2001, nước này mới bắt đầu bán một lượng lớn vũ khí và thiết bị cho New Delhi. Vì vậy, Mỹ không có tư cách gì để yêu cầu Ấn Độ hủy bỏ thỏa thuận. Trong quân đội Ấn Độ, hệ thống phòng không Nga cũng được sử dụng rộng rãi. Việc Ấn Độ mua S-400 sau khi hoàn tất việc mua S-300 là nhất quán, hợp pháp và phù hợp. Trước sự tình này, quả là một bài toán hóc búa đối với Mỹ, bởi nếu Mỹ áp đặt các biện pháp trừng phạt lên Ấn Độ vì thương vụ này, thì có khả năng New Delhi sẽ lập tức ngã theo Moscow. Ngoài ra, tờ báo Trung Quốc cho rằng lệnh trừng phạt có thể đồng nghĩa với việc Mỹ mất thị trường vũ khí Ấn Độ, trong bối cảnh Ấn Độ là một cường quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mà Mỹ đang nỗ lực liên thủ. Nếu Mỹ muốn giữ lại thị trường vũ khí Ấn Độ, họ sẽ phải cạnh tranh với các thiết bị của Nga về hiệu suất và giá cả. Ấn Độ có một thị trường vũ khí rộng mở và nước này sẽ không chỉ mua vũ khí và thiết bị từ Mỹ. Tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc còn chỉ trích Mỹ có một lịch sử khủng khiếp về việc đóng băng tiền từ các quốc gia khác trong khi ngừng cung cấp vũ khí vì nhiều lý do khác nhau. Điều này cũng khiến Ấn Độ do dự. Chuyến thăm dự kiến của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới Ấn Độ vào tuần đầu tiên của tháng 12 có thể gây ra phản ứng dữ dội từ Mỹ, bởi Washington hy vọng đạt được mục tiêu liên kết chính trị, hỗ trợ quân sự và phối hợp chiến lược với New Delhi giữa bối cảnh gia tăng đối đầu với cả Bắc Kinh lẫn Moscow. Trong lúc đó, về sự vụ Nga tiến hành cuộc thử nghiệm phá hủy vệ tinh của mình, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm thứ Ba ngày 16 tháng 11 lưu ý rằng vụ thử của Nga là liều lĩnh khi đã tạo ra số lượng lớn các mảnh vỡ gây đe dọa đến cả trạm vũ trụ quốc tế và cả trạm vũ trụ mà Trung Quốc đang xây dựng. Ông Stoltenberg cũng đồng thời nhấn mạnh lại tầm quan trọng của việc bảo vệ các hệ thống trên trái đất phụ thuộc vào hành tinh. Tuyên bố của Tổng thư ký NATO được đưa ra khi đến làm khách tại một cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng EU. Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chỉ trích vụ phóng tên lửa diệt vệ tinh của Nga là vô trách nhiệm, khi khẳng định việc Nga sử dụng tên lửa diệt vệ tinh phóng từ mặt đất
TA Assad hôm 15 tháng 11 đã tạo ra hơn 1.500 mảnh vỡ có thể theo dõi và hàng trăm ngàn mảnh vỡ khác nhỏ hơn, đe dọa các vệ tinh và thiết bị không gian có vai trò tối cần thiết đối với an ninh, kinh tế, khoa học của tất cả các quốc gia trong hàng chục năm tới. Trước báo chỉ trích từ cộng đồng quốc tế về vụ thử tên lửa diệt vệ tinh của Nga, Bộ Quốc phòng nước này đã nhấn mạnh các mảnh vỡ từ vụ thử không gây ra mối đe dọa nào cho trạm vũ trụ quốc tế ISS và Washington biết điều này. Ngoài ra, Ngoại trưởng Nga hôm thứ Ba ngày 16 tháng 11 cho biết Hoa Kỳ đã phớt lờ đề xuất của Nga và Trung Quốc nhằm thảo luận về một thỏa thuận khả thi về bộ luật vũ khí trong không gian. Thật là đạo đức giả khi tuyên bố rằng Liên bang Hoa Kỳ gây ra rủi ro cho các hoạt động hòa bình ngoài không gian. Hoa Kỳ luôn thể hiện là kêu gọi xây dựng các quy tắc chung cho việc khám phá không gian, nhưng vì một số lý do, họ đã phớt lờ sáng kiến của Nga và Trung Quốc trong nhiều năm để chuẩn bị một hiệp ước ngăn chặn cho cuộc chạy đua vũ trang trong không gian. Họ chỉ đơn giản là phớt lờ đề nghị của chúng tôi, thay vào đó là khăng khăng muốn phát triển một số loại quy tắc phổ quát. Tuy nhiên, bản thân Hoa Kỳ lại rất tích cực phát triển cuộc chạy đua vũ trang ngoài không gian. Sau cuộc đụng độ giữa hàng nghìn người di cư và lực lượng biên phòng Ba Lan tại biên giới Ba Lan-Belarus vào hôm thứ Ba ngày 16 tháng 11, một đoạn video do các quan chức Ba Lan công bố trên Twitter ngay sau đó cho thấy dòng người di cư đã được sơ tán về phía Belarus. Cụ thể thì lực lượng biên phòng Ba Lan thông báo vào chiều thứ Ba ngày 16 tháng 11 trên Twitter rằng những người di cư dường như đang trở về trại tạm bợ cũ của họ, nằm cách xa hơn vài trăm mét dọc theo đường biên giới. Theo các nhà chức trách Ba Lan, hơn 20.000 nhân viên an ninh Ba Lan từ cảnh sát, biên phòng hoặc quân đội đang tăng cường tại các khu vực biên giới, nơi những người di cư tập trung gần một ngã ba tại thị trấn Kusnica của Ba Lan. Bộ Nội vụ cho biết, một cảnh sát đã bị thương nặng bởi một đối tượng ném đá trong một cuộc đụng độ vào hôm thứ Ba và đang phải nhập viện với chẩn đoán ban đầu là nứt hộp sọ. Ước tính có khoảng 4.000 người di cư đang ở gần biên giới và nhiều người nói rằng chính quyền Belarus không cho phép họ quay trở lại thủ đô Minsk. Phía EU liên tục cáo buộc Belarus đang khuyến khích người di cư qua biên giới để trả thù các lệnh trừng phạt. Trong khi Belarus, một đồng minh thân cận của Nga, nói rằng những lời buộc tội họ đã châm ngòi cho cuộc khủng hoảng biên giới là vô lý. Các nhà hàng đã đóng cửa ở Athens, Hy Lạp vào thứ Ba ngày 16 tháng 11 như một phần của cuộc đình công kéo dài 24 giờ và yêu cầu bồi thường thiệt hại do các quy định phòng dịch COVID-19. Tuần trước, các nhà chức trách đã công bố các biện pháp mới, yêu cầu những người chưa được tiêm chủng phải xét nghiệm COVID-19 để được vào các quán cà phê và nhà hàng có không gian ngoài trời, đồng thời chỉ những người được tiêm phòng đầy đủ mới được vào bên trong. Các chủ sở hữu cho biết, lĩnh vực này đã phải chịu rất nhiều hạn chế và mặc dù được hỗ trợ kinh tế từ chính phủ khi bắt đầu đại dịch, họ muốn được bồi thường thêm, bao gồm giảm giá thuê và giảm thuế. Giorgos Kavratas, chủ tịch chủ nhà hàng Attica cho biết, khu vực này không thể tiếp tục hoạt động trong điều kiện hiện tại mà không có thêm biện pháp hỗ trợ từ chính phủ. Các chủ doanh nghiệp tham gia biểu tình đã tập hợp bên ngoài Bộ Tài chính và đối diện với tòa nhà Quốc hội. Một đoàn xe chở người biểu tình bằng xe máy cũng đến tham gia. Những người biểu tình đã đối đầu với Bộ trưởng Đầu tư Antonis Giorgakis, người đã đến nói chuyện với các chủ doanh nghiệp tại cuộc biểu tình, với đủ tiếng la hét và huyên náo. Giorgakis cho biết chính phủ đã hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ trong thời kỳ đại dịch. Điều này đã giúp giảm tỷ lệ thất nghiệp ở Hy Lạp. Các ca nhiễm coronavirus đạt mức cao kỷ lục mới trong tháng này với hơn 6.000 ca mỗi ngày. Chính phủ Hy Lạp đang cố gắng tránh một đợt đóng cửa khác, nhưng chỉ có khoảng 60% dân số trong tổng số 11 triệu người được tiêm chủng. Họ đang xem xét các biện pháp tiếp theo. Ghi nhận tình hình thời tiết đáng chú ý tại bang Washington, Mỹ vào hôm đầu tuần cho thấy những trận mưa lớn kèm theo gió lớn đã gây ra lũ lụt nặng nề trên khắp bang. Các đội cấp cứu ở hạt Whatcom, bang Washington gọi đây là trận lũ lụt tồi tệ nhất kể từ năm 1990. Các quan chức địa phương ước tính khoảng 500 người đã phải di cư rời khỏi nhà của họ. Đường dây nóng cứu hộ đã ngập tràn những lời kêu gọi giúp đỡ và thậm chí là nhiều trường hợp phải sử dụng đến thuyền để giải cứu kịp thời. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong những bản tin tiếp theo.